Yongjong, welcome to Me Living. Today I am going to demonstrate making my sesame ball recipe. Nung no, kuya lọc kia ua của luôn yuan blau nung na là yon chua sesame. My ingredients are 1 bag glutinous rice flour or sticky rice flour. Cho không cú xí do ít na mong blau. 1 cup and 1/4 rice flour, từ no do ít khó thì ít xuân plau cho mong chua. 1 cup sugar, ít khó bê tha. 1/4 cup mashed potato flakes, ít xuân plau khó cho mong quả ya yu. 1 tablespoon baking powder, ít tablespoon cho mong baking powder. For water, I start with 2.5 cup. When I mix the dough, if it gets drier, I can always add a few more tablespoons of water if needed. Đây cái cú pi yo all khó thì in ra nữa, ít bị chỉ cú to yo hay để cho dough ít nhọc khó nó lọ mà linh chỉ địa bỏ đây lọ tàu. And finally, this is sesame seeds. Trên từ nó yo cho nóng ná nữa. I am mixing the sugar and the water to make the sugar syrup for the mixture of the dough. Nó chế mô cho bể tha thế cho đây cho là một shit tỏ ok. Dù mô là một hầu ít bị blia cỏ cho bể tha nó gia tan cho với cho của bể tha cơ mà đi là một tỏ cho mỏng thì rồng nữa. So start with low heat. Cô nó tầng dầu xí sầu nó tầng luôn lọ. So just stir the pot until the sugar is completely melted, and then that should be good. You do not want to wait for the pot to boil, just until the sugar is dissolved. Có đỏ tứอยู่lý nó có hay tê cho bể tha nữ gia tan thò nữa. Chỉ cho tỏ lúc nó có bầu li ó. Bể tha gia tan thò xứ chè rong lở chè. Có mà lý mua một tỏ cho đổ. Put all the dry ingredients first. Con chúa cho khổng khổ ôn tê nữa. Rice flour cho món xua, mashed potato flakes từ nó giờ món quả gia dữ, baking powder nó giờ baking powder, and then mix all together. The sugar syrup you want to slowly add a little bit at a time. Cho cô bể tha này chỉ có mà lâu mình chỉ nó xứ này sau đó lâu tan thọ. Slowly add a little bit at a time. Slowly knead the dough together. Chỉ mà tỏ đi nó xứ. And then add more sugar syrup. Cho cô bể tha gì. Remember that the sugar syrup should be warm, hot. That would be good. Do not let it cool completely. Có cho cô bể tha nó nè, chỉ sót dệt dĩa, thầu có chờ khen tới lớp cấu rồi nó sọ cú lưu xứ chè, nhưng xí tàu đi là nè. Knead it very well together to incorporate all the ingredients. Mà ở trên đấy rồi nó xứ nè. Actually, the consistency of the dough and the liquid is sufficient, so I don't even use all the sugar syrup. The nona, we just go bake tana go to shichita, je go chinin zi daily law, je ujong the je gomboli nasu. Okay, so I am covering the bowl and let the dough rest for 1 hour before coming back to make the balls. Dù mua cho đâu rằng nó cứ rong nữa, ấy rồi kia cho dough nó tận ít số màu mà đi làm một bữa chọn chúa. Making the mung bean balls, you can make it whatever size you like. If you want to make the sesame balls big, you can make the mung bean balls big. If you want to make the sesame balls small, you can make the mung bean balls small. And so usually I make my sesame seed balls about the size of a golf ball. So this is the size I'm doing. Bố cho tên gió nó chè, giờ để có viêm ba bố lúc tên gió lo, nó chỉ có lúc lại lúc tàu nó còn lo.
giờ thì con ba có lúc cần gió mấy nên là chị có một cầm mê là tàu cú cho kênh gió chị phần tàu của lô li lu và mì cà hồ thì gọt bỏ nè lô li lu đỡ xin này chị có thể ổ của cho kênh cây nóng tàu luôn nó sữa. The dough has rest for 1 hour, so it's time to work on it. Trong chỗ này chị cứ tận tao ít sơ mồm nè, chị chọn này mỗi cho là một sheet fire, mỗi cho là một sheet fire búa. I usually make about 16 small pieces of a golf ball size sesame balls from this recipe. If you make it larger, you'll probably get about 2 dozens to 30 pieces. Giờ thì bố cho kênh chỗ mềm mềm đi của bố nên là chè của họ recipe nó của bố tao thay trả đi cho luôn mềm mềm nè. Thì chỉ giờ thì có họ nhẹ bố lo lo nên chè thì rồi có bố tao đi nâng cầu tự sẽ bé cho luôn đó nhắn tự dù sao. And then I use a Ziploc bag to keep my portion dough into it so it does not get dry. Cú xí lúc na zipper nó là thầu cũng mất phải cú cho tay cũng mất tỉ cho không no ấy còn đi theo lịch chìa khóa cũng mà đi bố ít lúc rồi là một nè. Okay, flatten the dough. Dẹp mua. Đó dẹp mua. Okay, you start with your thumb. You're going to start flatten outward and then going inward. Mỗi cái tụi đi tay sông nữa, dẹp mà plia sang đầu là một trò sa hậu nè. Okay. Flatten from the outside in like this. Okay. Flatten from the outside. Mà plia sang đầu. Slowly work your way toward the center. Chỉ mà plia làm trò hộp lợi nó nè. Okay. Okay. Good. Then put the mung bean in. Then put it on your palm. Slowly work your way to close the tab. Okay. Okay, pinch off excess dough. Mót cho chan đầy tẩu nè. You want to pinch off any excess dough to retain the thinness of your ball. Khó em mót cho đầy tẩu chạy do. Mà đây cho cha nó chỉ có lúc anh cho theo nhẹ nhẹ thế chỉ tua thế chỉ trò nè. And then slowly close the tab để mà phông ra sổ nó. Okay, see, close it. Okay, and then roll it để một đỏ đùa. Thin it from the outside and going toward inside. Mà plia sang động tu chê. You lọt cho hộp lâu. Okay, the middle here. Then slowly work on to close it at the top. Vậy mà dòng nè, vậy là một function nó. Pinch off excess dough, mới cho cha nó đầy tở. Okay. Okay, close the tab, vậy một phông kìa. Okay. See. And then roll, vậy cho cả được đỏ. Okay. See. Finish some of this sesame seed to make room.
I am using a bamboo skewer to test the oil, and if I see bubbles forming around the skewer, I know the oil is ready. Còn nó cũng mất tụ bà xong cho là mình chùa say trò của tàu cú nè. Giờ thì tàu cú cho lên này cú bảo uống bùa bồn chi lỡ này chè. Thì tàu được cú hệ tiệt cho cú lỡ nó. Cho kênh vô mê mê li nó chè cú ký phần tàu cú ký tha trả li trí tàu nà thị sư nè. Để xí mà có chủ tàu dùng say có lúc đó tàu cú bảo li trà có cho cú chẳng bảo li trà á. Để xí cho cú này chè cú ký bảo li tàu sư. It's important that you keep the heat at medium because you want the balls to cook from the outside all the way through the inside. Khó ấy trong lúc tới có giờ medium dâu son tới mà giờ xã có lúc cây chỗ nó nửa xía thở sáng đầu nó tin có hộp lợn nữa. Giờ thì có ô lúc tới lót lót chỉ có lúc cây chỗ đầu nó đứt đa thì xì thầu có món nó hậu tàu xía ó, còn nó thì giờ ít khó chừng chân nữa. It's ready. So I am going to scoop out. I fry it for about 5.5 minutes, close to 6 minutes. About 6 minutes now. Cookie li trâu nạc thịt kia nó sẽ nè. Okay. After you put it in, you want to quickly, gently move the ball around so it does not stick to the pot or create a brown spot at the bottom of the ball. Thầu có mua khi lúc bên vô cho hậu lửa chè, có mua có trả trâu của tay xí xí nửa giá li nó nè, để có thế li lúc bên vô đó nửa dọc thế chỉ một ít kho, tất đa đu dọc hậu lúc ăn chỗ nè, là một trâu đu dẻo. Also, when I fry my sesame balls, I do not want to crowd the wok so that it will cook at a timely manner. Thầu cú ký chọn dũa nó cú chỉ nhẹ ký đơn tàu nè. Giờ thì có ký đơn tàu, chỉ có cho cú chỉ dân chè. Cho chay là có chọn dũa nữ chỉ tàu xìa chè. Cho chi có dũa ký có nữ đa chè. Thầu có lón nó có luôn dũa nữ chỉ cá rồi nè. Chè vì nên nó thầu cú ký giờ cú thế đi ký trâu rồi nên nó có hai tìa. Cho chay chè nữ xìa chè có luôn dũa thế đi cá tàu tá tỏ hậu thế đi chỉ tàu nó. It's all done, ready. 5.5 minutes, almost 6 minutes. Okay, all done. So pretty nè, cho sesame ball nè. So pretty. You don't go good.